Núi Rushmore, niềm tự hào của dân Mỹ mà du khách nào đến với bang South Dakota cũng muốn chiêm ngưỡng. Núi Rushmore thể hiện 4 gương mặt Tổng thống Mỹ với chiều cao 18 mét. Từ trái sang phải lần lượt là George Washington, Thomas Jefferson, Theodore Roosevelt và Abraham Lincoln. Tác phẩm của cha con nhà Bocklum được ca ngợi là kiệt tác trên núi đá. Với ý tưởng ban đầu là để thu hút thêm khách du lịch đến với bang, các nhà lãnh đạo địa phương đã đưa ra ý tưởng chạm khắc những người nổi tiếng của bang South Dakota lên vách núi Needles. Tuy nhiên, tác giả Curzon Bocklum lại có một ý tưởng lớn hơn như vậy. Ông chọn núi Rushmore và chọn chân dung của 4 vị tổng thống để tạc vào núi nhằm thể hiện tinh thần quốc gia. Khởi công năm 1927, ý tưởng ban đầu không chỉ có 4 khuôn mặt mà còn có cả phần từ đầu đến thắt lưng của 4 vị tổng thống. Tuy nhiên vì kinh phí thiếu hụt nên công việc chạm khắc đã ngừng vào năm 1941. Cũng vì vậy mà ta có thể thấy phần này đang được làm dở dang bên phía phần tượng của Tổng thống Washington. Điều đáng tiếc nhất trong cả quá trình xây dựng nên kỳ quan này là tác giả Bocklum cha đã qua đời vì bạo bệnh chỉ 8 tháng trước khi được chứng kiến tận mắt và toàn vẹn tác phẩm của mình. Sinh năm 1867 tại Hoa Kỳ trong một gia đình có gốc gác Đan Mạch. Ông là học trò của nhà điêu khắc huyền thoại người Pháp Auguste Rodin. Ông này thì luôn nằm trong danh sách những nhà điêu khắc vĩ đại nhất lịch sử. Và hẳn là ông cũng rất tự hào về cậu học trò Bocklum vì đã để lại cho ngành điêu khắc các tác phẩm nổi tiếng như tượng Lincoln ngồi, tướng Philip Sheridan hay Words of America. Và tất nhiên rồi, bức điêu khắc chân dung 4 vị tổng thống trên núi Rushmore. 4 vị tổng thống trên núi tượng trưng cho những điều khác nhau. Washington, tổng thống đầu tiên, tượng trưng cho sự đấu tranh giành độc lập. Jefferson, tổng thống thứ 3, tượng trưng cho nền dân chủ. Roosevelt, tổng thống thứ 26, tượng trưng cho sự bảo vệ thiên nhiên. Và Lincoln, tổng thống thứ 16, tượng trưng cho sự tự do. Việc 4 vị tổng thống này có phải là những chính trị gia xuất sắc nhất lịch sử Mỹ hay không thì ý kiến của mỗi người mỗi khác. Tuy nhiên thì họ là biểu tượng cho những giai đoạn đáng nhớ nhất của quốc gia này. Cũng có những ý kiến khác nhau của nhân dân Mỹ về các lựa chọn. Với 3 gương mặt Washington, Jefferson và Lincoln, đã không có nhiều do dự vì mọi người đều ghi nhận tầm ảnh hưởng của ba ông. Gương mặt thứ tư được cân nhắc giữa Theodore Roosevelt với nỗ lực bảo vệ kênh đào Panama và Woodrow Wilson, người dẫn dắt đất nước trong Thế chiến thứ nhất. Sau cùng thì tác giả đã chọn Roosevelt, còn ai thích ông kia thì tự đi mà làm. Căn phòng bí mật đằng sau núi Rushmore. Đúng vậy, trên ngọn núi Rushmore, cụ thể là sau khuôn mặt của Tổng thống Abraham Lincoln, có một căn phòng bí mật, với mục đích xây dựng là để làm kho lưu trữ. Tuy nhiên ngày trước đường lên còn hiểm trở, nên cũng không mấy người biết đến sự tồn tại của căn phòng này. Mãi tới sau này, khi công nghệ tiên tiến, các con đường hiện đại hơn và an toàn hơn được mở, thì căn phòng mới được biết đến nhiều hơn. Không biết là mấy ông Mỹ có giấu vũ khí ở trong đấy xong rồi bắn được tia năng lượng ra từ mắt của Lincoln không nhỉ? Công trình xây dựng không có mất mát. Để xây dựng nên những công trình lớn kỳ vĩ, cần phải bỏ ra rất nhiều công sức và tiền bạc, thậm chí là những sự hy sinh lớn, đôi khi chính là mạng sống của những người thợ. Ấy vậy mà Rushmore lại là một ngoại lệ khi không ghi nhận một mất mát nào về mặt con người. Dù cho những nghệ nhân phải treo mình treo leo trên vách núi và sử dụng rất nhiều thuốc nổ để phá đá trong quá trình thi công. Câu hỏi lớn nhất được đặt ra trong video này đó là liệu có mặt Tổng thống thứ 5 sẽ được chạm đến núi Rushmore hay không? Ban đầu thì khuôn mặt của Jefferson được tính toán để xây dựng về phía bên tay trái của Tổng thống Lincoln. Tuy nhiên do địa thế và chất lượng khối đá nên điều này đã không thể thực hiện được. Và người ta đã chuyển vị trí của Jefferson vào giữa vị trí của Washington và Roosevelt như hiện tại. Phiến đá bên cạnh Lincoln vì vậy còn khá trống. Và đã có những lúc người Mỹ có những ý tưởng về việc thêm một khuôn mặt thứ 5 vào khoảng trống đó. Gương mặt nổi bật nhất được đề cử là Susan B. Anthony, một nhà hoạt động nữ quyền, đóng vai trò quan trọng trong phong trào bầu cử của phụ nữ. Đề tài này thì cũng được khai thác khá nhiều trong các tác phẩm viễn tưởng. Điển hình là hai ông cháu Phineas and Ferb đã có lần tạc tượng chị gái Candace lên núi Rushmore. Các bạn nghĩ sao về ý tưởng có thêm khuôn mặt thứ 5 lên trên kỳ quan của nước Mỹ và đó sẽ là tổng thống nào? Comment xuống bên dưới suy nghĩ của bạn nhé. Và đừng quên đăng ký kênh Củ Đậu để theo dõi những câu chuyện thú vị.